Phim mới của Đàm Tùng Vận, Gia đình thổ cẩm tứ xuyên, nam chính đẹp trai kinh khủng, nam chính thứ hai cũng đẹp trai không kém. Bộ phim sắp diễn ra, nhắc đến Đàm Tùng Vận, ai cũng biết cô là mối tình đầu của dân tộc ta. Cô gái này có vẻ ngoài ngọt ngào và khả năng diễn xuất xuất sắc. Mỗi khi có bộ phim mới ra mắt luôn gây xôn xao dư luận. Lần này trong Gia đình thổ cẩm tứ xuyên, cô vào vai nhân vật tên là Cẩm Nương, một người phụ nữ đến từ phía nam sông Dương Tử đầy khí chất. Vai diễn Cẩm Nương quả thực không hề đơn giản. Cô sinh ra trong một gia đình dệt thổ cẩm người Thục và có niềm đam mê với thổ cẩm từ khi còn nhỏ. Mặc dù sống ở thời nhà Đường, nơi đàn ông thượng đẳng hơn phụ nữ, nhưng cô đã dựa vào tài năng và sự kiên trì của mình để vạch ra con đường đẫm máu trong thời đại đó và cuối cùng trở thành một bậc thầy dệt thổ cẩm của nhà Thục. Bạn thấy đấy, vai diễn này đầy thử thách. Đây chắc chắn là một thử thách rất lớn đối với khả năng diễn xuất của nam diễn viên khi thể hiện cả sự dịu dàng của một thiếu nữ lẫn khía cạnh mạnh mẽ, độc lập của cô ấy. Nhưng Tiểu Đàm không phải là người dễ dàng bị bỏ qua. Có thể thấy từ những bộ phim trước đây của cô rất quen thuộc với kiểu nhân vật yếu đuối và bướng bỉnh này. Khi nhìn vào những bức ảnh tĩnh, bạn có thể cảm nhận được khí chất cả bên trong lẫn bên ngoài của Jin Nương. Đôi mắt trong veo và có chút kiên quyết. Cô ấy mặc trang phục cổ xưa lộng lẫy nhưng vẫn nhanh nhẹn như một nàng tiên bước ra từ tranh vẽ. Thực lòng mà nói, khi thấy Tiểu Đàm đảm nhận vai này, tôi cảm thấy rất yên tâm. Mối tình đầu quốc dân trong lòng chúng ta cuối cùng cũng tìm được vai diễn có thể thể hiện hết tài năng của mình lần này. Tôi tin rằng vai diễn Cẩm Nương chắc chắn sẽ giúp sự nghiệp diễn xuất của Tiểu Tân đạt đến một tầm cao mới. Nam huấn luyện viên đạt tầm cao mới. Bây giờ chúng ta đã nói về nữ chính, hãy nói về anh hùng. Đối tác lần này của Tiểu Tân là Chung Ye Chang. Thành thật mà nói, tôi hơi lo lắng khi lần đầu tiên nghe tin anh ấy được chọn vào vai nam chính. Suy cho cùng, trước đây Chung Ye Chang chủ yếu đóng vai một chàng trai tỏa nắng. Việc anh ấy có đủ tiêu chuẩn tham gia một bộ phim cổ trang hay không thực sự là điều khó đoán. Đoán xem cái gì? Ngay khi trang phục của chàng trai trẻ này xuất hiện, tôi ngay lập tức kinh ngạc. Chỉ dùng một từ để miêu tả thôi, đẹp trai. Không, chỉ có hai từ thôi, siêu đẹp trai. Chung Ye Chang đóng vai nhân vật tên Min Nhan trong vở kịch, một chàng trai trẻ đẹp trai xuất thân từ một gia đình nổi tiếng. Trong ảnh tĩnh, anh ấy mặc đồ trắng như tuyết, cầm một chiếc quạt gấp và có nét đẹp như tranh vẽ, trông giống như một mỹ nam bước ra từ một bài thơ đường. Khí chất hiền lành và khuôn mặt điển trai của anh ấy thực sự khiến người ta khó quên ngay từ cái nhìn đầu tiên. Bạn có để ý không? Ánh mắt của Chung Ye Chang lần này rất thú vị. Trước đây, khi vào vai chàng trai tỏa nắng, đôi mắt anh luôn tràn đầy năng lượng. Tuy nhiên, lần này thì khác, đôi mắt của anh ấy không chỉ lộ ra vẻ điềm tĩnh nhất định mà còn có chút trìu mến. Tôi chắc chắn rằng một khi bộ phim này được phát sóng, Chung Ye Chang chắc chắn sẽ chiếm được cảm tình của vô số người hâm mộ. Bạn đã sẵn sàng để hét lên chưa? Dù sao đi nữa, tôi không thể chờ đợi được. Sự chênh lệch chiều cao đáng yêu nhất. Nói về điều này, một số bạn có thể hỏi, sự kết hợp giữa Đàm Tùng Vận và Chung Ye Chang có đáng tin cậy không? Rốt cuộc, họ chưa từng làm việc cùng nhau trước đây. Đừng lo lắng, đội ngũ đạo diễn đã suy nghĩ rất nhiều về khía cạnh này. Bạn có biết, Đàm Tùng Vận chỉ cao 1,55 mét, trong khi Chung Ye Chang là một người đàn ông to lớn với chiều cao 1,83 mét. Đây chẳng phải là chênh lệch chiều cao đáng yêu nhất huyền thoại sao? Được rồi, sau khi nói về nam chính và nữ chính, chúng ta hãy nói về nam chính thứ hai. Nam chính thứ hai lần này rất xuất sắc, do nam diễn viên quyền lực Lý Ngọc Cương thủ vai. Lý Ngọc Cương đóng vai một hoàng tử cao quý trong vở kịch, mặc dù có địa vị cao quý nhưng trái tim anh lại rất đen tối. Anh ấy sẽ làm bất cứ điều gì cần thiết để đạt được mục tiêu của mình. Nhân vật này kết hợp giữa sức mạnh, tham vọng và tâm lý phức tạp, chắc chắn là một nhân vật khó kiểm soát. Tuy nhiên,
Màn trình diễn của Lý Ngọc Cương thật tuyệt vời. Đánh giá từ những clip bị rò rỉ, anh diễn giải rất tốt thế giới nội tâm phức tạp của nhân vật này. Đôi mắt vừa toát lên vẻ quý phái của hoàng gia vừa có chút nham hiểm. Trong mỗi bước đi của ông, niềm tin làm chủ quyền lực và khí chất hoài bão mãnh liệt dường như đều đến với ông. Bạn có biết, với vai diễn này, Lý Ngọc Cương đã nỗ lực rất nhiều. Người ta nói rằng ông đã đặc biệt nghiên cứu nghi thức và cách cư xử của các quý tộc thời xưa để hình thành nhân vật này một cách chính xác hơn. Sự chuyên nghiệp như vậy thật đáng khâm phục. Tôi tin rằng sau khi bộ phim này được phát sóng, nhân vật phản diện do Lý Ngọc Cương thủ vai chắc chắn sẽ trở thành điểm nhấn của bộ phim. Tuy là nhân vật phản diện nhưng khả năng diễn xuất của anh chắc chắn sẽ thu hút được sự yêu mến của nhiều khán giả. Bữa tiệc thị giác được thực hiện tốt. Sau khi nói về diễn viên, hãy nói đến khâu sản xuất của bộ phim. Như chúng ta đã biết, một bộ phim cổ trang xuất sắc không chỉ đòi hỏi kỹ năng diễn xuất siêu phàm của các diễn viên mà còn cả trình độ sản xuất. Đánh giá từ những bức ảnh tĩnh và đoạn giới thiệu đã được tung ra cho đến nay, trình độ sản xuất của Thổ Cẩm Tứ Xuyên chắc chắn là hàng đầu. Đầu tiên là thiết kế trang phục, dù là bộ váy lộng lẫy của Đàm Tùng Vận hay bộ váy trắng như tuyết của Trần Ye Cheng đều vô cùng tinh tế. Những món đồ thêu và phụ kiện này đều thể hiện phong cách thẩm mỹ độc đáo của thời nhà Đường. Hãy nói về khung cảnh, nó đẹp đến mức khó có thể rời mắt khỏi nó. Cho dù đó là một cung điện tráng lệ hay một khu vườn trang nhã, tất cả đều được trùng tu rất cao. Đặc biệt là những khung cảnh trong xưởng thổ cẩm thục, chỉ cần nhìn thấy những sợi tơ đủ màu sắc và những khung dệt tinh xảo, bạn sẽ có cảm giác như đang du hành về thời nhà Đường. Điều tuyệt vời nhất là Su thổ cẩm trong vở kịch. Nghe nói đoàn làm phim đặc biệt mời những người thừa kế thổ cẩm thục đến đích thân kiểm tra chất lượng. Tất cả các thổ cẩm thục trong vở kịch đều là bảo bối chân chính. Những tấm thổ cẩm tứ xuyên tinh xảo này đáng giá tiền chỉ để chiêm ngưỡng những hoa văn và màu sắc tuyệt đẹp của chúng. Gia đình thổ cẩm tứ xuyên chắc chắn là một bữa tiệc thị giác. Chỉ cần chiêm ngưỡng những bối cảnh và đạo cụ tuyệt đẹp là bạn đã thấy sảng khoái rồi. Khán giả chắc chắn sẽ được thưởng thức khi bộ phim chính được phát sóng. Cốt truyện đang hấp dẫn. Sau khi nghe nhiều, bạn đã háo hức muốn xem chương trình này chưa? Đừng lo lắng, hãy nói lại về cốt truyện. Mặc dù chi tiết cụ thể vẫn chưa được tiết lộ đầy đủ nhưng xét theo những thông tin đã được tung ra, cốt truyện của bộ phim chắc chắn sẽ rất hấp dẫn. Đầu tiên là dòng cảm xúc của nam chính và nữ chính. Mối quan hệ giữa Cẩm Nương và Ninh An không phải lúc nào cũng thuận buồm xuôi gió. Hai người lúc đầu là kẻ thù của nhau. Diên Nương cho rằng Ninh An là một tay chơi, trong khi Ninh An lại cho rằng Diên Nương là một đại tiểu thư không ưa thiên hạ. Tuy nhiên, thời gian trôi qua, mối quan hệ ngày càng sâu đậm, họ dần khám phá ra con người thật của nhau, tình cảm của họ cũng dần nảy sinh giữa những vấp ngã không ngừng. Sau đây là quá trình trưởng thành của Diên Nương. Sống trong xã hội gia trưởng như thời nhà Đường, Kim Nương là phụ nữ chắc chắn sẽ phải đối mặt với nhiều thử thách. Tuy nhiên, bằng tài năng và sự kiên trì của mình, cuối cùng cô đã trở thành bậc thầy của Thục Thổ Cẩm. Cô ấy sẽ gặp những khó khăn gì trong quá trình này và cô ấy sẽ vượt qua từng khó khăn đó như thế nào? Chỉ cần tưởng tượng những âm mưu này là thú vị. Gia đình Thổ Cẩm Tứ Xuyên thể hiện sự kiên cường và dịu dàng của nữ chủ nhân Gấm Kỷ Anh Doanh. Mối tình của cô với nam chính không bao giờ kết thúc và trái tim phức tạp của nhân vật phản diện, trang phục và đạo cụ lộng lẫy, bố cục bối cảnh khôi phục lại thời kỳ thịnh vượng của nhà Đường. Vở kịch như một tấm gương phản chiếu những khó khăn, hy vọng của cuộc sống, động viên khán giả dũng cảm tiến về phía trước và viết nên cuộc đời tươi đẹp. Nếu bạn có thể du hành ngược thời gian về thời cổ đại, bạn nghĩ mình có thể làm gì trong thế giới xa lạ đó? Kỷ Anh Doanh do Đàm Tùng Vận thủ vai trong Sichuan Blockade thực sự rất đáng ngưỡng mộ.
Trong thời đại mà đàn ông thượng đẳng hơn phụ nữ, khi người khác nghi ngờ khả năng dệt thổ cẩm của cô đã thể hiện tài năng của mình ngay tại chỗ, khiến những người nghi ngờ đó phải im lặng ngay lập tức. Một số người cố gắng cắt bỏ nguyên liệu thô của cô, nhưng Jin Nương rất thông minh và ngay lập tức tìm được nguyên liệu tốt hơn, và sự nghiệp của cô ngày càng khởi sắc. Đàm Tùng Vận diễn giải một cách hoàn hảo sự kiên cường và dịu dàng của Chiniang. Nhân vật nam chính do Chung Ye Cheng thủ vai cũng siêu quyến rũ. Tình yêu giữa anh và Cẩm Nương như ngàn lần. Lúc đầu cả hai không thể đối mặt với nhau nhưng sau đó họ yêu nhau và không thể tách rời. Jin Nương gặp nguy hiểm, anh hùng không chút do dự lao về phía trước, cho dù bị thương. Trước áp lực của hiện thực, cả hai đã nghĩ đến việc từ bỏ nhưng tình yêu đích thực cuối cùng đã đánh bại tất cả. Chung Ye Cheng diễn giải sâu sắc những thăng trầm cảm xúc của nhân vật nam chính, cho phép chúng ta theo dõi những thăng trầm trong tình yêu của họ. Nhân vật phản diện do Cảnh Siêu thủ vai khiến người ta vừa yêu vừa ghét. Anh ta bị lợi dụng như một con tốt trong trận chiến cung điện. Anh ta làm bất cứ điều gì vì quyền lực, phản bội bạn bè vì lợi ích vượt trội, và sau đó một mình hối hận. Trinh Trao đã thể hiện rất sống động trái tim phức tạp của nhân vật phản diện, khiến người ta không khỏi thở dài cho số phận của hắn. Ngoài màn trình diễn tuyệt vời của các diễn viên, trang phục và đạo cụ của chương trình này cũng khá ấn tượng. Tấm gấm do Chiniang dệt tinh xảo đến mức bạn có thể cảm nhận được sự ấm áp của những sợi chỉ. Trang phục của các quý tộc trong cung điện lại càng lộng lẫy hơn, mỗi bộ trang phục đều giống như một tác phẩm nghệ thuật. Khung cảnh càng nổi bật hơn, nhà đường phồn hoa thịnh vượng dường như đang ở ngay trước mắt, khiến người ta như đắm chìm trong đó. Thổ Cẩm Tứ Xuyên không chỉ là một vở kịch mà còn là tấm gương phản chiếu chúng ta trong cuộc sống, giống như Tấn Nương không bao giờ bỏ cuộc khi gặp khó khăn. Khi gặp khó khăn trong cuộc sống, chẳng phải chúng ta cũng nên dũng cảm đối mặt với chúng sao? Sự vướng mắc giữa tình yêu và hiện thực của nhân vật chính có giống với sự lang thang giữa ước mơ và trách nhiệm của chúng ta không? Ngoài ra còn có sự bất lực và sự biến đổi của nhân vật phản diện. Thực ra ai cũng có lúc mắc sai lầm và hối hận. Điều quan trọng là có thể nhìn lại thời gian. Bộ phim này khiến chúng ta hiểu rằng dù ở trong hoàn cảnh nào, chỉ cần có hy vọng và nỗ lực, chúng ta đều có thể viết nên câu chuyện tuyệt vời của riêng mình. Các bạn ơi, đừng bỏ lỡ Gia đình Thổ Cẩm Tứ Xuyên tuyệt vời này. Hãy theo dõi các nhân vật trong vở kịch và du hành qua thời nhà Đường, cảm nhận niềm vui, nỗi buồn và niềm vui của họ. Nó có thể mang đến cho bạn một sự hiểu biết mới về cuộc sống.